nhộ này à? Đây, rút này thì nào phải. Ông cứ kệ cắm vào ông để con chân này. Nha. Rút đi không được đâu. Cứ kệ. Có cái máy kìa. Kệ nó. Nó cân tắt mà. Gì? Cái điện là câu mình chuẩn chưa? Chắc chưa? Thế thôi. Không thể nổi đâu.
เ
căng thì không đi mà đi nó ngủ trong giờ nó ngủ rồi đấy đừng có ngủ mình qua đi này không cần phải bỏ về thì lại sửa chữa làm gì chơi tí. Tubi một cái thằng là thì có một cái con thì thằng nào ở đây trên hóa nhỉ gì à không phải trên hóa cái gì này trên hóa cái gì không Lý thị ca còn rộng lắm à nhưng mà vừa tôi chết là sao ấy ăn lắm hốc lắm không ơi cái họng đây đây cái này luôn ở đây bảo vâng hay là máy phát bộ bên ban ý làm đây là 5 năm rồi đấy cứ đi làm mà chỉ là tiền suốt ngày mẹ cứ 250 này nhà trong kia là điện nước ăn uống nó nuôi cả thời gian trước nuôi mấy chục con dê đó như này cho nên xong các ý này bắt đầu vụ chữa được 2-3 tháng rồi xong bảo là chắc không làm được nữa thì tao lại mua lốt đây mua với 30 triệu 20 con dê mua ý nó chữa chứ mà mình con ban không dám ở đây tôi không nuôi nữa cô ban giờ vẫn ở đây đấy đang làm trong này nếu cũng đeo cái chả cứt cả phân gì vậy sắm cả chân cả cẳng ác máu hết mà chơi trong làng chỗ này nhiều thằng bây giờ anh em là thằng điểm bây giờ nó cũng đang làm Tubi nó béo đi lấy giúp đỡ kìa đấy cắm một tượng nhỉ siết vào thì tôi ghép phải được là được đeo không được địt mẹ như thế bắt đúng vậy chứ cần để tôi ông lập ông ấy trong đấu kiểu như là ông đề hả ông đề nó